Xin chào bạn, hôm nay mình sẽ trên tay bộ keycap iFace Go Retro. Tông màu là màu gọi là vàng cát cho các bạn dễ hình dung. Bộ keycap này có dạng là double shot. Cái phần double shot thì nó là màu xám đậm hoặc là màu đen nhạt, chứ sẽ không phải là cái một màu đen tuyền. Keycap được làm bằng chất liệu ABS. Bộ này thì sẽ có space dài 7U để các bạn chơi layout win keyless, và nó cũng đi kèm hai thanh space ngắn để các bạn chơi layout ali. Tuy nhiên thì cũng tương tự các bộ keycap iFace khác, thì khi mà đi kèm space 7U và split space thì nó sẽ không có cụm số 5 pad. Chính vì vậy là các bạn chỉ chơi được bộ keycap này cho layout là TKL đổ xuống.